Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua các tin tức quốc tế cập nhật. Chiến sự ở Ukraine đang tiếp diễn và sắp bước sang tháng thứ 12. Dù các trận giao tranh vẫn diễn ra ác liệt ở một số điểm nóng, nhưng nhìn chung, nhịp độ xung đột đang chững lại khi thời gian qua, cả Nga và Ukraine có những bước tiến rất chậm trên chiến trường. Vậy khi nào cuộc chiến lớn nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến II kết thúc hiện vẫn là vấn đề được cộng đồng quốc tế quan tâm. Mới đây, Ngoại trưởng Nga đã đưa ra câu trả lời gây chú ý cho câu hỏi này. Giữa bối cảnh đó, giới phân tích cho rằng Nga sẽ tấn công quy mô lớn vào Ukraine một lần nữa. Cùng với đó, Tổng thống Ba Lan đặt ra viễn cảnh Ukraine sẽ bị xóa sổ trên bản đồ. Một số thông tin đáng chú ý khác về chiến sự Đông Âu. Cựu Thủ tướng Anh nhận danh hiệu công dân danh dự từ thị trưởng thủ đô Ukraine. Canada triệu tập đại sứ Nga vì vụ tấn công vào tòa chung cư ở Dnipro. Thành phố Brovary của Ukraine, nơi chứng kiến vụ rơi trực thăng khiến bộ trưởng và quan chức cấp cao của Bộ Nội vụ nước này thiệt mạng, thông báo để tăng 3 ngày tưởng niệm các nạn nhân. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Nga và Iran bắt tay phát triển tiền điện tử để thay thế đồng USD. Ông Trump khởi động chiến dịch tranh cử năm 2024. Thủ tướng New Zealand bất ngờ tuyên bố từ chức. Tín đồ chính thống giáo ở Nga mừng lễ hiển linh. Nadal bất ngờ bị loại sớm khỏi Australia mở rộng. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy đến Argentina để ngắm nhìn chân dung khổng lồ của Messi trên cánh đồng ngô từ trên cao. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý khán giả trở lại chương trình Thế giới hôm nay, ngày 19 tháng 1. Chương trình hôm nay sẽ mở đầu với bình luận đáng chú ý mới đây của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov về chiến sự ở Ukraine, khi nhà ngoại giao cấp cao này đưa ra nhận định về thời điểm xung đột có thể kết thúc. Khi được báo chí hỏi liệu chiến sự có thể kết thúc trong năm nay hay không, Ngoại trưởng Lavrov nói, các mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt được xác định dựa trên thực tế, theo các lợi ích an ninh cơ bản và hợp pháp của Liên bang Nga. Theo nhà ngoại giao, điều này đặc biệt đúng khi xét đến tình hình ở các nước láng giềng. Ukraine hay bất kỳ vùng lãnh thổ nào tiếp giáp không nên thiết lập các hạ tầng quân sự có thể gây mối đe dọa trực tiếp cho Nga. Ông Lavrov còn lưu ý đến việc Ukraine đang phân biệt đối xử và quấy rầy những người muốn tiếp tục nói tiếng Nga và duy trì văn hóa truyền thống Nga, dù đây là điều hoàn toàn phù hợp với hiệp pháp của Ukraine. Kể từ khi xung đột nổ ra, giới chức Nga liên tục nhắc đi nhắc lại mục tiêu của chiến dịch quân sự ở Ukraine, gồm loại bỏ các mối đe dọa đối với an ninh Nga, phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine và bảo vệ người dân ở Donbass. Nga khẳng định sẽ hoàn thành những mục tiêu này dù phải mất thời gian dài. Trong khi đó, nhiều nhà phân tích cho rằng Nga đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công lớn sau vài tháng để mất ưu thế trên chiến trường Đông Âu và chịu nhiều tổn thất. Hãng tin The Hill dẫn nguồn tin cho biết, các nhà phân tích và tình báo phần lớn đều đồng ý rằng có một kế hoạch tấn công Ukraine quy mô lớn đang âm ỉ ở Moscow và có thể xảy ra ngay trong mùa đông này hoặc đầu mùa xuân. Trong một video phát biểu hồi đầu năm, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng chúng tôi không hề nghi ngờ việc Điện Kremlin sẽ tung ra những gì còn lại để bằng mọi giá xoay chuyển tình thế cuộc chiến hoặc ít nhất trì hoãn sự thất bại của Nga. Cuối năm ngoái, trong cuộc họp với tạp chí The Economist, tướng Valery Zaluzhny, chỉ huy lực lượng vũ trang Ukraine, cảnh báo Nga đang tập trung khoảng 200.000 quân để chuẩn bị cho một cuộc tấn công vào thủ đô Kiev. Cuối tuần qua, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW đã công bố một phân tích cho thấy Moscow đang có kế hoạch lớn trong 6 tháng tới nhằm giành lại thế chủ động trên chiến trường Đông Âu. Theo ISW, quân đội của Điện Kremlin sẽ nỗ lực chiếm hoàn toàn vùng Donbass bằng cách tiến quân từ biên giới Ukraine, Belarus. Tuy nhiên, một số ý kiến bác bỏ việc Belarus trở thành vùng đệm để Nga đưa quân vào Ukraine. Nhà phân tích George Barros của ISW nói với The Hill rằng, tôi đã chứng kiến Moscow gia tăng binh sĩ ở tỉnh Luhansk. Người Nga đang chuẩn bị cho một trận chiến quyết định ở khu vực này. Điều đó cũng có nghĩa là họ quyết tâm đẩy lùi các cuộc phản công của Kiev. Cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Yuri Sak khẳng định
Quân đội Nga di chuyển rất nhiều ở Luhan. Điều này cho thấy một cuộc tấn công quy mô lớn sẽ được phát động từ khu vực này, ông nói với The Hill. Hai tỉnh Luhan và Donetsk vẫn là mục tiêu quân sự chính của họ. Dĩ nhiên, tôi không mong có tấn công lớn, nhưng nếu có, chúng tôi đã sẵn sàng. Giữa lúc các nhà phân tích chỉ ra dấu hiệu Nga sẽ một lần triển khai một cuộc tấn công quy mô lớn ở Ukraine, Tổng thống Ba Lan, ông Andrzej Duda cảnh báo Ukraine có thể sẽ bị xóa sổ nếu phương Tây không cung cấp thêm vũ khí hạng nặng và đạn dược cho nước này. Phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, hôm 18 tháng 1, Tổng thống Ba Lan Duda nói, tôi e rằng bây giờ hoặc có thể vài tuần hay vài tháng nữa sẽ là thời khắc quyết định của cuộc xung đột ở Ukraine, lúc trả lời cho câu hỏi liệu Ukraine có còn tồn tại hay không. Theo nhà lãnh đạo, Mỹ và các đồng minh chưa cung cấp vũ khí cho Ukraine để có thể ngăn chặn các đòn tấn công tiếp theo của Nga. Vì vậy, điều quan trọng nhất vào lúc này đó là phải gửi ngay thêm vũ khí, ông Duda nhấn mạnh. Đồng thời cho biết Ukraine đang cần tên lửa và xe tăng vì họ muốn tồn tại và xa hơn là trở thành một phần của cộng đồng phương Tây. Bình luận được Tổng thống Ba Lan đưa ra sau khi Đức bác bỏ đề xuất của Warsaw về việc gửi cho Ukraine xe tăng chiến đấu Leopard 2. Moscow nhiều lần cảnh báo phương Tây rằng việc gửi vũ khí đến Ukraine chỉ khiến xung đột thêm kéo dài và làm gia tăng nguy cơ đối đầu trực tiếp giữa Nga và NATO. Cũng tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới đang diễn ra ở Davos, Thụy Sĩ, ông Vitaly Klitschko, thị trưởng thủ đô Kiev của Ukraine, đã trao danh hiệu công dân danh dự cho cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson, thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, cựu Thủ tướng Anh Johnson được trao danh hiệu công dân danh dự của thủ đô Kiev, Ukraine là vì sự ủng hộ của ông dành cho Ukraine trong cuộc xung đột với Nga, cũng như việc nước Anh chuyển giao vũ khí đến Kiev dưới thời vị cựu lãnh đạo này. Đáng chú ý, trong số đó có bệ phóng tên lửa M270 và hàng nghìn vũ khí chống tăng N-Law và máy bay không người lái. Tháng 7 năm ngoái, ông Johnson, lúc bấy giờ vẫn là Thủ tướng Anh, đã trao cho Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky huân chương lao động Winston Churchill vì lòng quả cảm và phẩm giá của ông khi đương đầu với chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Huân chương lãnh đạo Winston Churchill là một giải thưởng danh giá của nước Anh để vinh danh những cá nhân có tài lãnh đạo phi thường như tinh thần của Winston Churchill, người đảm nhiệm cương vị Thủ tướng Anh trong giai đoạn chiến tranh thế giới thứ hai. Cùng chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác về xung đột Đông Âu. Thưa quý vị, mới đây, Cố vấn chính sách của Lầu Năm Góc ông Colin Carr cho biết chính quyền Washington đặt mục tiêu đẩy mạnh động lực chiến đấu đang gần như đóng băng ở Ukraine bằng các gói viện trợ quân sự mới để các binh sĩ Ukraine có thể tiếp tục chiến đấu chống lại Nga. Ông Carr vừa trở về từ chuyến thăm đến Ukraine nói rằng, tôi không nghĩ chúng tôi đã ở đó. Tuy nhiên, xe tăng Abrams là một thiết bị rất phức tạp với chi phí cao và khó đào tạo sử dụng. Trong tháng này, Mỹ đã cam kết cung cấp thêm 3,5 tỷ đô la Mỹ viện trợ quân sự bao gồm xe chiến đấu bộ binh Bradley, pháo tự hành, xe bọc thép, tên lửa đất đối không và đạn dược. Với việc Mỹ, Anh và Ba Lan tuyên bố gửi vũ khí thêm cho Kiev, nước Đức được cho là đang đối mặt với áp lực gửi xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard 2 đến Đông Âu. Một nguồn tin từ chính phủ Đức nói với Reuters, nước này sẽ gửi xe tăng chủ lực đến Ukraine nếu Mỹ cũng chuyển xe tăng Abrams. Trước thông tin này, Cố vấn Carr nói rằng, tôi ghi nhận cam kết chuyển 14 xe tăng chủ lực của Vương quốc Anh. Đúng là việc một mình cung cấp vũ khí hạng nặng cho Ukraine cũng cần phải cân nhắc, nhưng nước Đức phải tự mình đưa ra quyết định cuối cùng. Ông Carr cũng ca ngợi những đóng góp của Berlin dành cho Ukraine trong suốt nhiều tháng qua. Sau chuyến thăm đến Ukraine, ông Carr mô tả các cuộc giao tranh tàn khốc diễn ra giống như thời Thế chiến I. Ông nói, vì vậy điều quan trọng nhất hiện tại, Mỹ sẽ cố gắng là tăng cường khả năng của quân đội Kiev trong giai đoạn tiếp theo của cuộc chiến. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Canada Anita Anand vừa qua đã có chuyến thăm đến Kiev. Tại đây, nữ quan chức thông báo Canada sẽ cung cấp 200 xe bọc thép chở quân NATO cho Ukraine. Theo thông báo trên trang web của chính phủ Canada hôm 18 tháng 1, trong chuyến thăm Kiev, Bộ trưởng Anand đã gặp gỡ các quan chức cấp cao của chính phủ Ukraine, trong đó có người đồng cấp Ukraine Oleksiy Reznikov. Tại cuộc họp báo chung, bà Anand cho biết, lô 200 xe bọc thép chở quân Senator trị giá hơn 90 triệu đô la Mỹ sẽ được gửi đến Ukraine trong thời gian tới. Đây là một phần của gói hỗ trợ quân sự bổ sung 500 triệu đô la Mỹ được Thủ tướng Canada Justin Trudeau công bố hồi tháng 11 năm ngoái.
Nữ quan chức nói thêm, những phương tiện này là loại tiên tiến nhất trong phân khúc, giúp vận chuyển binh lính và thiết bị an toàn. Đáp lại, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Reznikov cảm ơn chính quyền Ottawa vì đợt hỗ trợ quân sự mới và sự ủng hộ của nước này dành cho Ukraine kể từ xung đột nổ ra vào cuối tháng 2 năm ngoái. Ngoại trưởng Canada, bà Melanie Joly vào cùng ngày cho biết đã triệu tập đại sứ Nga tại thủ đô Ottawa vì vụ tấn công nhằm vào tòa nhà chung cư ở thành phố Dnipro ở Ukraine, khiến nhiều người thiệt mạng. Trong một cuộc họp báo cùng với Ngoại trưởng Anh James Cleverly tại Toronto, bà Joly nói rằng các quan chức Canada đã triệu tập đại sứ Nga để làm rõ rằng chính quyền Ottawa kiên quyết phản đối những vụ tấn công nhằm vào tòa nhà dân sự. Bà Joly nhấn mạnh, chúng tôi sẽ tiếp tục các lệnh trừng phạt đối với Moscow vì những gì đang diễn ra ở Ukraine. Theo Reuters, vụ không kích vào tòa nhà ở Dnipro là một trong những đợt tấn công lớn của Nga trong những tuần gần đây. Ukraine cho biết quân đội Nga đã dùng tên lửa KH-22 tấn công. Cũng giống như nhiều quốc gia phương Tây khác, Canada đã áp dụng biện pháp trừng phạt lên Moscow sau khi xung đột ở Đông Âu bùng nổ. Vừa qua, chính quyền Ottawa đã công bố gói viện trợ 200 xe bọc thép dành cho quân đội Kiev. Quân đội Canada và Vương quốc Anh cũng đang huấn luyện các binh sĩ Ukraine ở Anh. Ngoại trưởng Joly cho biết các chuyên gia Canada sẽ sớm tham gia vào phòng thông tin của chính phủ Anh để đối phó với luồng thông tin đến từ Nga. Cũng trong ngày 18 tháng 1, Liên Hợp Quốc đã lên tiếng chỉ trích thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine do tổ chức này và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian đang hoạt động kém hiệu quả trong những tháng gần đây. Sáng kiến ngũ cốc được Nga, Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc thống nhất vào tháng 7 năm 2022. Bốn bên đã cùng làm việc để kiểm tra các tàu vận chuyển ngũ cốc theo thỏa thuận đã ký. Phó phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc, ông Farhan Haq nói với các phóng viên rằng Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên tham gia sáng kiến này hợp tác để loại bỏ những trở ngại khiến nhiều chuyến tàu bị tồn đọng và nâng cao hiệu quả hoạt động. Tuần trước, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, bà Linda Thomas-Greenfield, cáo buộc Nga cố ý làm chậm trễ các cuộc kiểm tra, khiến 5 triệu tấn lương thực bị tồn đọng trên tàu. Phái đoàn Nga tại Liên Hợp Quốc hiện vẫn chưa có phản hồi về chỉ trích của bà Thomas Greenfield. Ông Hart cho biết, Liên Hợp Quốc đang nỗ lực kiểm tra các tàu vận chuyển để ngũ cốc nhanh chóng được thông quan, nhưng mọi việc cần phải có sự hợp tác của tất cả các bên thì mới nhanh chóng hoàn thành. Theo thông tin từ Liên Hợp Quốc, kể từ tháng 11 năm 2022, 3 đoàn kiểm tra đã được triển khai hàng ngày. Trong 2 tuần gần đây, thời gian trung bình để các tàu đợi kiểm duyệt là 21 ngày. Khoảng 3,7 triệu tấn ngũ cốc của Ukraine đã được xuất khẩu vào tháng 12 năm 2022. Một sự kiện đáng chú ý trong ngày 18 tháng 1 không thể bỏ qua là thảm kịch rơi trực thăng gần thủ đô Kiev của Ukraine, khiến ít nhất 14 người thiệt mạng, trong đó có Bộ trưởng Nội vụ Yuri Rubkovic và nhiều quan chức cấp cao của bộ này. Nhằm tưởng niệm các nạn nhân xấu số, thành phố Bovary, nơi chứng kiến vụ tai nạn đã thông báo để tang 3 ngày. Theo Newsweek, ông Ihor Sapochko, thị trưởng thành phố Bovary thuộc tỉnh Kiev cho biết trên Telegram, thành phố sẽ để tang các nạn nhân vụ tai nạn máy bay hôm 18 tháng 1 trong 3 ngày, kể từ thứ Năm 19 tháng 1 đến thứ Bảy 21 tháng 1. Bộ Ngoại giao Ukraine cũng cho biết, người dân Ukraine trên thế giới có thể đến Đại sứ quán Ukraine tại quốc gia họ đang sinh sống để ký vào sổ tang chia buồn cho đến hết ngày mai 20 tháng 1. Liên quan đến vụ việc, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã yêu cầu Cơ quan An ninh Ukraine SBU mở cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân chính xác dẫn đến thảm kịch. SBU đang xem xét nhiều giả thuyết. Nếu như đây là một sự cố kỹ thuật hay phi công không tuân thủ quy định an toàn hoặc có người cố ý phá hoại máy bay, cơ quan Ukraine không đề cập khả năng trực thăng bị tên lửa Nga bắn trúng. Theo người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine, tiến trình điều tra dự kiến kéo dài vài tuần. Tiếp nối chương trình là những tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Theo nguồn tin mà Business Insider ghi nhận, Nga và Iran đang hợp tác để tung ra một loại tiền điện tử mới, tạm gọi là stablecoin, nhằm mục tiêu thay thế đồng đô la Mỹ để thanh toán quốc tế. Insider cho biết, hai quốc gia đang bị trừng phạt này muốn phát hành đồng tiền điện tử riêng để sử dụng trong các giao dịch xuyên biên giới. Theo kế hoạch, đồng tiền điện tử mới sẽ được sử dụng tại đặc khu kinh tế Astrakhan ở miền nam nước Nga. Đây vốn là nơi chuyên xử lý các chuyến hàng vận chuyển từ Iran. Từ trước đến nay, các khoản thanh toán quốc tế ở khu vực này thường được thực hiện bằng các đồng tiền do chính phủ Nga phát hành như đô la Mỹ, đồng rúp và đồng rial của Iran. Tuy nhiên,
Một nhà lập pháp hàng đầu của Nga cho biết, dự án tiền điện tử chung chỉ có thể phát triển khi thị trường tài sản kỹ thuật số ở Liên bang Nga có cơ chế pháp lý đầy đủ. Hồi tháng 9 năm 2022, Ngân hàng Trung ương Nga đã chấp nhận thanh toán bằng tiền kỹ thuật số trong các giao dịch quốc tế để giảm bớt áp lực của lệnh trừng phạt. Cũng theo nhà lập pháp này, stablecoin là loại tiền điện tử lấy giá trị từ một số tài sản bằng đồng USD và vàng của Nga, để nó ít chịu biến động về giá hơn. Điều này sẽ bảo vệ các chủ đầu tư khỏi những biến động không thể đoán trước của thị trường tiền điện tử toàn cầu. Quỹ Jamestown cho biết, trong những tháng gần đây, Nga và Iran đã đẩy mạnh phi đô la hóa khi tránh sử dụng đồng tiền của nước Mỹ trong thương mại. Hai quốc gia này đã đặt mục tiêu tăng khối lượng giao dịch lên 10 tỷ đô la Mỹ mỗi năm thông qua các hệ thống thanh toán quốc tế không liên quan đến Mỹ. Ngoài ra, trong năm 2022, Trung Quốc đã thúc đẩy đồng nhân dân tệ thay thế đồng đô la trong các giao dịch dầu mỏ với Nga. Vào tháng 6 năm 2022, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố Moscow đang tìm cách phát triển một loại tiền dự trữ mới với các quốc gia trong khối BRICS. Cùng ngày, truyền thông Iran đưa, chính phủ nước này đã triệu tập đại sứ Hàn Quốc để bày tỏ sự phản đối trước phát biểu đầy gay gắt của Tổng thống Yoon suk yeol về Tehran. Cụ thể, trong buổi gặp gỡ quân đội Hàn Quốc đang đóng quân tại Abu Dhabi hồi đầu tuần, Tổng thống Yoon đã nói rằng Hàn Quốc và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE có hoàn cảnh giống nhau khi cả hai nước phải đối phó với Triều Tiên và Iran, vì đây là những mối đe dọa lớn nhất. Bình luận của ông Yoon đã gây ra một cuộc tranh cãi hiếm hoi giữa Seoul và Tehran. Hai chính quyền này vốn đã căng thẳng vì tài sản của Iran ở Hàn Quốc đã bị đóng băng do Seoul nghi ngờ Tehran có giao dịch vũ khí bí mật với Triều Tiên. Thứ trưởng Ngoại giao Iran Reza Najafi đã triệu tập đại sứ Yoon Kang-hyung vào ngày 18 tháng 1 để phản đối bình luận của ông Yoon và cho rằng đây là một nhận xét theo chủ nghĩa can thiệp. Hãng tin IRNA dẫn lời ông Najafi cho biết Iran luôn giữ mối quan hệ tốt đẹp với hầu hết các quốc gia vùng vịnh. Phát biểu của Tổng thống Hàn Quốc đang làm phá hoại hòa bình và ổn định trong khu vực. Trước đó một ngày, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã lên tiếng giải thích rằng ông Yoon không có ý định kích động căng thẳng. Ông Najafi cũng cáo buộc Seoul không thân thiện với Iran khi đóng băng tài sản của nước này. Tehran đã nhiều lần kêu gọi Seoul giải phóng 7 tỷ đô la mà các ngân hàng của Hàn Quốc tạm niêm phong theo lệnh trừng phạt của Mỹ. Hàn Quốc từng là một trong những khách hàng mua dầu thô lớn nhất của Iran ở châu Á. Cả hai bên đã đàm phán về giải phóng tài sản và nối lại giao dịch dầu mỏ sau khi các cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015 được khởi động vào năm ngoái. Các thông tin đáng chú ý về chính trường Mỹ. Theo thông báo mới nhất từ cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, ông chính thức sẽ khởi động chiến dịch tranh cử năm 2024 vào ngày 28 tháng 1 tại bang Nam Carolina. Đây sẽ là lần đầu tiên ông xuất hiện trước công chúng sau khi tuyên bố sẽ tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng hồi giữa tháng 11 năm ngoái. Hai đảng viên Cộng hòa nổi tiếng ở bang Nam Carolina là Thượng nghị sĩ Lindsey Graham và Thống đốc Henry McMaster sẽ cùng ông Trump tham gia vào buổi vận động tranh cử và công bố đội ngũ lãnh đạo cho chiến dịch sắp tới. Bang Nam Carolina có tầm ảnh hưởng rất lớn khi luôn là một trong những nơi tổ chức các cuộc tranh cử tổng thống đầu tiên ở nước Mỹ. Vào năm 2016, Nam Carolina là tiểu bang thứ 3 cùng với Iowa và New Hampshire giúp ông Trump chiến thắng đại diện cho Đảng Cộng Hòa tham gia tranh cử Tổng thống. Về phía Đảng Dân Chủ, với sự hậu thuẫn của Tổng thống Joe Biden, các đảng viên cũng dần thực hiện một số hoạt động để Nam Carolina trở thành bang bầu cử sơ bộ đầu tiên vào năm 2024. Trong khi đó, Đảng Cộng Hòa vẫn chọn duy trì trình tự truyền thống cho 3 bang đầu tiên là Iowa, New Hampshire và sau đó là Nam Carolina. Hai đảng viên Cộng hòa khác ở Nam Carolina là cựu thống đốc Nikki Haley và Thượng nghị sĩ Tim Scott cũng là đối thủ tiềm năng cạnh tranh với ông Trump để giành vị trí đại diện đảng tham gia tranh cử Tổng thống năm 2024. Trong khi đó, bang Maryland của Mỹ vừa đánh dấu cột mốc lịch sử bằng lễ nhậm chức của thống đốc người Mỹ gốc Phi đầu tiên, đó là ông Wes Moore, đảng viên Đảng Dân Chủ. Ông Wes Moore đã giành chiến thắng vang dội trước ứng viên Dan Cox của Đảng Cộng Hòa trong cuộc bầu cử giữa kỳ vào tháng 11. Trong bài phát biểu nhậm chức hôm 19 tháng 1, tân thống đốc bang Maryland đã chia sẻ ngắn gọn về thời khắc lịch sử của ông và phó thống đốc Aroni Mueller. Bà Mueller cũng là người phụ nữ da màu và người nhập cư đầu tiên giữ vị trí này. Hình ảnh của tôi và Aruma có khác một chút so với những gì chúng ta thường thấy ở Điện Capitol. Nhưng đó không phải là trọng tâm. Hành trình của tôi không phải là nhằm tạo ra lịch sử, mà là hướng đến những điều ở phía trước.
Bên cạnh đó, Thống đốc Muri còn cho biết tầm nhìn lưỡng đảng của ông sẽ tập trung giải quyết những vấn đề lớn thay vì những khác biệt nhỏ nhặt. Trước ông Muri, vị trí Thống đốc bang Maryland do ông Larry Hogan, đảng viên Đảng Cộng hòa đảm nhiệm, với tỷ lệ ủng hộ cao 77% theo một cuộc thăm dò do Dịch vụ Nghiên cứu và Truyền thông của Gallup thực hiện. Cũng trong ngày 18 tháng 1, chính trường New Zealand đã chứng kiến sự biến động lớn khi Thủ tướng nước này Jacinda Ardern bất ngờ tuyên bố từ chức. Trong bài phát biểu trước truyền thông tại thành phố Napier, nơi đảng cầm quyền đang tổ chức cuộc họp thường niên, Thủ tướng Ardern cho biết bà dự kiến rời nhậm sở trước ngày 7 tháng 2. Nữ lãnh đạo 42 tuổi nói, tôi sẽ từ chức. Vị trí thủ tướng có nhiều đặc quyền nhưng cũng đi kèm với trách nhiệm lớn. Một trong những trách nhiệm đó là cần biết khi nào bạn còn là người phù hợp để lãnh đạo và khi nào không. Với tôi đã đến lúc. Theo bà Ardern, bà hy vọng sẽ tìm thấy năng lượng và nhiệt huyết để hoàn thành vai trò thủ tướng, nhưng không thể. Song bà cũng khẳng định bà từ chức không phải vì khó khăn trong công việc mà tin rằng sẽ có những người khác đảm nhiệm vị trí nguyên thủ quốc gia tốt hơn. Tôi đã có 5 năm rưỡi trọn vẹn nhất với đất nước, Thủ tướng New Zealand nghẹn ngào chia sẻ, đồng thời cho biết thêm sẽ không tham gia tranh cử trong cuộc tổng tuyển cử được tổ chức vào ngày 14 tháng 10 tới, nơi bà tin rằng công đảng sẽ giành chiến thắng. Theo kế hoạch, Đảng cầm quyền New Zealand sẽ tổ chức cuộc bỏ phiếu kín ngày 22 tháng 1 để bầu ra lãnh đạo mới của đảng, cũng là tân thủ tướng. Phó Thủ tướng hiện nay của New Zealand, ông Grant Robertson đã bày tỏ sẽ không ứng cử làm thủ tướng đất nước. Bà Jacinda Ardern trở thành người đứng đầu chính phủ New Zealand vào năm 2017 ở tuổi 37. Bà là nữ lãnh đạo thứ 3 trong lịch sử đảo quốc ở châu Đại Dương và cũng là một trong những nhà lãnh đạo trẻ tuổi nhất thế giới. Năm 2020, bà tái đắc cử nhờ chính sách ứng phó hiệu quả với đại dịch COVID-19, đồng thời giúp New Zealand vượt qua các thảm kịch lớn như vụ tấn công vào 2 nhà thờ Hồi giáo và vụ phun trào núi lửa ở White Island. Tháng trước, nữ lãnh đạo dính sự cố vạ miệng khi gọi một lãnh đạo đối lập là tên khốn trong phiên chất vấn tại Quốc hội. Tình trạng giá cả leo thang cũng được cho là một trong những yếu tố gây áp lực lớn cho chính quyền của Thủ tướng Ardern. Cùng chuyển sang các thông tin nổi bật về xã hội, văn hóa, thể thao trên thế giới. Thưa quý vị, hôm qua ngày 18 tháng 1, các tín đồ chính thống giáo trên toàn thế giới đã tổ chức các hoạt động chào đón lễ hiển linh để mừng ngày này. Hàng trăm người dân Nga đã ngâm mình trong làn nước lạnh như băng. Nhà thờ chính thống Nga đánh dấu lễ hiển linh ngày Chúa Giêsu thực hiện phép rửa tội tại sông Jordan vào ngày 19 tháng 1, nhưng lễ kỷ niệm đã bắt đầu từ ngày hôm trước. Trong đó, các tín đồ Nga đã ngâm mình xuống hồ Ostankino ở thủ đô Moscow. Những người thờ phượng tin rằng những tội lỗi của họ sẽ được gột rửa thông qua nghi thức này. Hiện nhiệt độ ở Moscow đang ở mức 0 độ C, cao hơn so với mức trung bình thường thấy ở thời điểm này là từ -10 đến -20 độ C. Trong khi đó, thượng phụ người Armenia của Jerusalem, Nurhan Manouchian, vào cùng ngày đã đến nhà thờ Giáng sinh ở thánh địa Bethlehem, bờ Tây để cử hành thánh lễ nhân dịp Giáng sinh theo lịch phương Đông. Các tín đồ Kitô giáo thường tổ chức Giáng sinh vào ngày 25 tháng 12 theo công lịch, trong khi những tín đồ chính thống giáo kỷ niệm sự kiện Chúa Giêsu ra đời vào ngày 7 tháng 1. Tuy nhiên, đến ngày 19 tháng 1, các nhà thờ Armenia mới cử hành thánh lễ Giáng sinh. Không chỉ lãnh đạo giáo hội tông đồ Armenia, những người đứng đầu các nhà thờ, giáo phái khác như Giáo hội Phương Đông Thủ Cựu, Chính thống giáo Phương Đông, Giáo hội Chính thống giáo Coptic cũng cử hành nghi lễ mừng Giáng sinh tại nhà thờ Giáng sinh ở thánh địa Bethlehem hàng năm. Thưa quý vị, ở Nam Phi, các nhà chức trách hôm 18 tháng 1 đã buộc phải tiêu diệt một con hổ sau khi con vật này thoát khỏi một trang trại tư nhân và tấn công người, cắn nhiều động vật. Con hổ cái 8 tuổi tên Shiba được nuôi tại một trang trại ở ngoại ô thành phố Johannesburg, tỉnh Gauteng, đã sổng chuồng hồi cuối tuần trước. Nó đã giết chết 2 con chó, 1 con lợn, 1 con nai và làm bị thương người đàn ông 39 tuổi. Một cảnh sát địa phương tên Gresham Mandy cho biết, họ phát hiện con vật vào rạng sáng ngày 18 tháng 1 và quyết định tiêu diệt nó để ngăn chặn các mối nguy hiểm đối với an toàn cộng đồng. Trong khi Hiệp hội Bảo vệ Động vật Quốc gia Nam Phi, đơn vị tham gia tìm kiếm Shiba cho biết, lực lượng an ninh đã nỗ lực tìm cách đưa con hổ trở lại chuồng nhưng không thành công. Tiến sĩ Louis Dewar, một nhà hoạt động vì quyền động vật, nhận xét đó là một kết cục buồn cho con hổ, đồng thời đặt ra câu hỏi tại sao con vật lại có thể trốn thoát khỏi chuồng. Theo Reuters, người chăm sóc hổ gái Shiba từ chối trả lời phỏng vấn của truyền thông. Tỉnh Gauteng của Nam Phi không yêu cầu giấy phép sở hữu động vật hoang dã.
Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, giải Australia mở rộng tiếp tục có những diễn biến bất ngờ ở vòng 2. Trong đó đáng chú ý, đương kim vô địch Rafael Nadal đã khiến cộng đồng người hâm mộ làng banh nỉ sửng sốt khi bị loại sớm khỏi giải Grand Slam đầu tiên của mùa giải 2023. Sau hơn 2 giờ 30 phút thi đấu, Nadal bị tay vợt người Mỹ Mackenzie McDonald đánh bại với tỷ số 3 set 4-6, 4-6, 5-7, khép lại hành trình bảo vệ ngôi vương Australia mở rộng. Trong suốt trận đấu, Nadal tiếp tục phải nhờ chấn thương đánh gục. Sự thất bại của Nadal đã giúp Novak Djokovic thêm thuận lợi trên con đường tìm kiếm danh hiệu Australia mở rộng, hành nắm giữ kỷ lục 9 lần vô địch giải đấu này. Thưa quý vị, Lionel Messi đã trở thành một biểu tượng bất tử, xuất hiện khắp mọi nơi ở Argentina khi chân sút này giúp đất nước có được chiếc vô địch World Cup sau nhiều thập kỷ chờ đợi. Mới đây, một chân dung khổng lồ của Messi được khắc họa trên một cánh đồng ngô ở Los Codores thuộc tỉnh miền Trung Cordoba của Argentina đã thu hút sự quan tâm lớn từ cộng đồng và truyền thông thế giới. Bức tranh thú vị này được tạo ra bằng một thuật toán đặc biệt để giúp con người gieo hạt theo khuôn mẫu nhất định. Carlos Fariselli, một kỹ sư nông nghiệp giải thích, khi cây ngô phát triển, nơi được gieo hạt gần nhau sẽ có nhiều mảng xanh, che phủ đi phần đất bên dưới, tạo nên sự tương phản với khu vực ít có cây hơn, từ đó tạo nên bức tranh khổng lồ nếu nhìn từ trên cao. Maximiliano Spinazzi, một nông dân trồng trọt chia sẻ, đối với tôi, Messi là bất khả chiến bại, đó là cách để chúng tôi thể hiện sự ngưỡng mộ đối với anh ấy. Argentina, một quốc gia cuồng nhiệt với bóng đá, cũng là nhà xuất khẩu nông nghiệp hàng đầu thế giới, với các mặt hàng chủ đạo là ngô và các sản phẩm từ đậu nành. Những hình ảnh về chân dung Messi trên cánh đồng ngô vừa rồi đã khép lại chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.